Có những người chỉ cần thoáng nhìn một lần nữa thôi thì trái tim mình sẽ đập mạnh như năm xưa. Tôi vẫn tưởng mình đã quên cô ấy rồi, cho đến một buổi trưa khi tôi vô tình nhìn thấy bóng lưng quen thuộc của năm nào. Ngày hôm ấy tôi gặp lại Bạch Nguyệt Quang của cuộc đời mình. Tôi năm nay 35 tuổi, là một kỹ thuật viên lập trình. Cuộc sống của tôi gọn gàng, yên bình và có phần hơi cô đơn. Trưa hôm đó tôi chỉ định ghé qua quán cơm quen để ăn nhanh rồi trở lại công ty nằm nghỉ. Nhưng khi bước vào giữa những dãy bàn đông người, tôi nhìn thấy một bóng lưng nhỏ ngồi ngay góc cửa sổ. Mái tóc dài buộc gọn, chiếc áo trắng đơn giản, dáng người mà dù có nhắm mắt lại tôi vẫn sẽ nhận ra. Tim tôi chậm lại một nhịp, vì đó là Vân. Tôi quen Vân khi còn học đại học. Những năm tháng đó, cô ấy như ánh nắng dịu dàng vào buổi sáng. Vân đẹp theo kiểu nhẹ nhàng, thanh thoát, luôn mỉm cười bằng đôi mắt hơn là bằng môi. Cô ấy là gu của tôi. Chúng tôi yêu nhau 3 năm. Tình yêu của tuổi trẻ, trong veo, nhiệt thành và cũng vô cùng ngây thơ. Chúng tôi từng nói về tương lai, về một căn phòng nhỏ, về những buổi sáng thức dậy bên nhau. Và tôi hứa với Vân rằng anh sẽ chăm sóc em cả cuộc đời. Tôi thề chưa bao giờ có ai khiến tôi muốn giữ gìn đến như vậy. Nhưng có một điều mà tôi không biết, đó là mẹ của Vân chưa từng thích tôi. Mặc dù bà lúc nào cũng tươi cười đón tiếp khi tôi tới nhà chơi. Bà biết tôi là người tốt, nhưng thực tế cho thấy tôi là kẻ không đủ điều kiện, không lo được cho tương lai của hai đứa, nên bà mặc nhiên kết luận rằng tôi không xứng với Vân. Hôm ấy tôi nhận một cuộc gọi của một cô bạn cùng lớp để nhờ sửa laptop. Với một dân IT như tôi thì việc cứu dữ liệu hay sửa laptop chỉ là chuyện ăn cơm bữa hàng ngày. Sau khi sửa xong, cô bạn ấy muốn mời tôi ăn tối để cảm ơn. Tôi ngây thơ đồng ý vì cho rằng bạn bè mời nhau ăn tối chỉ là chuyện bình thường, không biết rằng phía sau là một âm mưu đã được chuẩn bị từ trước. Trong cả buổi ăn, tôi thấy hơi lạ vì cô bạn ấy cứ có những cử chỉ khá thân mật như lấy khăn lau miệng, ân cần gấp đồ ăn cho tôi. Tôi cố gắng tránh né nhưng cô bạn ấy cứ lấn tới. Và chính lúc đó, mẹ của Vân đã âm thầm dẫn cô ấy tới từ bao giờ. Vân bước tới, ngẹn giọng hỏi: Anh nói với em hôm nay anh bận, đây là bận của anh đấy à? Tôi vội giải thích rằng đây chỉ là bạn cùng lớp. Tôi nhận lời mời đến sửa máy cho cô ấy và cô ấy mời tôi đi ăn để cảm ơn. Nhưng mẹ của Vân đứng ngay sau lưng cô, giọng lạnh lùng nói thẳng: Con biết chưa, mẹ nó có sai đâu, thằng này nó không phải là người đàng hoàng. Vân cắn môi rồi tát cho tôi một cú thật mạnh. Tôi không đau vì cái tát, mà vì người tát tôi là Vân. Đôi mắt cô ấy đỏ lên, chằng chịt nỗi thất vọng, rồi quay lưng bỏ đi, mang theo toàn bộ những gì đẹp nhất của tuổi trẻ. Hôm đó tôi mất cô ấy mãi mãi. Quay trở lại với hiện tại, tôi đứng nhìn bóng lưng Vân thật lâu, như thể thời gian đang quay ngược về khoảng thời gian đẹp của hai đứa. Rồi Vân bất ngờ quay lại, ánh mắt hai người chạm nhau, không còn giận, không còn buồn, chỉ có chút ngạc nhiên và nụ cười dịu dàng như ngày xưa. Cô ấy nói: Chào anh, lâu quá rồi nhỉ? Tôi gật đầu, cố giấu đi cảm giác ngàn nghẹn trong ngực. Chúng tôi ngồi lại với nhau, nói vài câu vu vơ về công việc, về cuộc sống, nhưng không ai nhắc đến chuyện cũ cả. Và rồi Vân đưa bàn tay đeo nhẫn ra rồi cười nhẹ: Em sắp cưới rồi. Tôi khựng lại nhưng không đau như tôi tưởng. Thay vào đó là sự nhẹ nhõm, như thể cuối cùng điều tôi chưa làm được cho cô ấy đã có người khác làm thay cho tôi. Trước khi đi, Vân nhìn tôi và nói: Em xin lỗi vì ngày đó đã không cho anh cơ hội để giải thích. Tôi chỉ mỉm cười: Anh cũng xin lỗi vì đã không đủ can đảm để giữ em lại. Giữa chúng tôi lúc này, mọi vết thương đều đã lành, chỉ còn lại những ký ức đẹp nhẹ trong gió. Khi bước ra khỏi quán ăn hôm đó,
tôi bỗng thấy lòng mình nhẹ hơn bao giờ hết. Tôi từng nghĩ Bạch Nguyệt Quang là nỗi đau không bao giờ quên, nhưng hóa ra đến một ngày nào đó thì nó cũng sẽ trở thành một phần ký ức đẹp của thời tuổi trẻ. Tôi hiểu rằng đôi khi buông tay không phải là bỏ cuộc, mà là để cho người yêu mình được hạnh phúc theo cách mà họ xứng đáng.